Dọn rác đêm giao thừa. Tác giả Linh mục Nguyễn Trung Tây. Người Việt có phong tục hôm giao thừa lau dọn nhà cửa, và họ hốt rác trong nhà, mang đi đổ vào một nơi tên gọi thùng rác. Hôm giao thừa, mẹ tôi dặn: nhà mình rác không à? Nhưng mẹ bận phải đi chợ mua ngũ quả cúng ông bà và thức ăn cho 3 ngày Tết. Con quét nhà cho mẹ, nhớ đổ rác vào thùng rác. Đêm giao thừa, tôi làm theo lời mẹ dặn, quét rác trong nhà và ngoài sân, nhưng quét rác sang thẳng sân nhà hàng xóm. Sáng hôm nay, mùng 1 Tết, tôi ngỡ ngàng nhận ra sân nhà tôi rác lênh láng. Nhưng nguyên cả một khoảng sân rộng mênh mông của nhà kế bên đã quay trở lại tình trạng nguyên thủy, sạch bóng. Hóa ra đêm giao thừa, giờ khắc linh thiêng, gió trời nổi lên, mang trả lại cho tôi nguyên vẹn đống rác tôi gửi sang nhà thiên hạ. Ngày mùng 1 Tết, tôi nấu cơm, bữa cơm đặc biệt cho cả nhà ăn. Cơm gạo, nàng hương, thơm mùi bay, tỏa ngạt ngào một khoảng không gian ngày Tết. Canh su hào nấu thịt gà ngọt, không phải bởi bột ngọt, nhưng bởi su hào và thịt gà. Thịt heo kho tộ vàng óng, trứng gà cũng thế, màu vàng bắt mắt. Cơm trắng thơm gạo nàng hương, canh su hào, nước súp ngọt, thịt heo kho trứng vàng tươi, tất cả được bày trên mâm cơm, gợi cơn thèm, bao tử rộn ràng, nhìn là muốn ăn. Nhưng tôi lười biếng, không dọn rác trong bếp. Lông gà, vỏ trứng, gốc quả su hào bám đất nằm bầy hầy trên sàn nhà bếp. Ngày Tết, mẹ kiêng, không mắng, nhưng nói nhỏ vào tai tôi: rác của con phải dọn. Tôi hỗn hào, cự nữ, không kiêng nể ngày Tết. Tại sao mẹ không gọi anh Hát, con Tây dọn rác, mà cứ phải là con dọn rác? Con đã nấu cơm ngon cho cả nhà ăn rồi mà. Mẹ tôi cười cười, mặt da trắng hồng như màu hoa đào bên khung cửa. Mẹ cảm ơn con, nấu cơm ngon cho cả nhà ăn ngon. Mẹ rất thích nồi cơm thơm, canh gà nấu su hào, thịt heo kho trứng của con. Nếu mẹ là nhà hàng, mẹ sẽ thuê con làm đầu bếp, trả lương cao. Mẹ dừng lại rồi nói tiếp: nếu con nên tiếng, nhờ anh Hát và con Tê, tụi nó sẽ đến phụ con một tay dọn rác. Cuối cùng mẹ lắc đầu: rác này do con bày ra, bởi đôi bàn tay của con và bởi cách con suy nghĩ, rác xuất hiện trên sân nhà. Mẹ tôi kết luận: con có trách nhiệm với đống rác trên sàn nhà ngày Tết. Ngày Tết, tôi tức, nhưng vẫn khom lưng dọn đống rác. Khi đó, mẹ mới gọi anh trai và em gái tôi dọn chén bát, mang xuống bếp rửa. Riêng mẹ tôi một mình dọn nhà cơm, để tôi chuyên tâm dọn đống rác trong nhà ngày mùng 1 Tết. Và lạ lùng, hoặc nhiệm màu thay, với mẹ, với anh trai, em gái và tôi, nhà bếp và sàn nhà bếp trở nên sạch bóng. Bóng đến nỗi tôi có thể nhìn thấy chính khuôn mặt vẫn còn hậm hực của riêng mình trên tường và sàn bếp. Họ hàng và hàng xóm vào nhà chúc Tết, ai cũng mở miệng ngợi ca bếp nhà này sao sạch sẽ và bóng lộn từng cm. Giao thừa, người Việt dọn rác mừng Tết. Giao thừa, tôi cũng dọn rác và đổ rác vào thùng rác, đặt nơi góc sân nhà mình, bởi niềm tin riêng biệt. Nếu không quét sang nhà hàng xóm, nếu biết dọn đống rác của riêng mình, nhà tôi sạch bóng từng cm nguyên cả năm. Vâng, sự thật là như thế.
một sự thật đơn giản. Cũng thế, tôi triết lý với một lý luận đơn giản. Nếu thế giới cũng dừng lại hành động quét rác sang sân nhà hàng xóm và bắt đầu chịu khó khom lưng dọn đống rác bầy hầy trong nhà, trần gian này sạch hơn, bóng hơn. Sạch và bóng đến nỗi thần linh ở trên trời cũng ước ao giá được sinh xuống làm người. Và ông bà cũng rộn ràng, ai nấy cũng đều háo hức mong đợi giây phút linh giao thừa, giây phút linh thiêng năm cũ gặp gỡ năm mới, giây phút nhang khói trên bàn thờ bay cao mời gọi ông bà về trần gian ăn Tết với chúng con. Vâng, tôi yêu mến biết bao nét đẹp của ngày Tết. Dọn rác đêm giao thừa. Clean up my own mess on Tết Eve. Author, Father Nguyễn Trung Tây. The Vietnamese, observing a culture custom on a Tết Eve, clean up their house on the last day of the year, and they collect trash and dump it into a place called trash bins. On Tết Eve, my mother asked me, "Our house is filled with dust and trash. However, I'm busy now, for I have to go to the market to buy 5 kinds of fruit for tonight's ancestral venerations and also food for the first 3 days of Tết. You sweep the house for me, and please dispose of the trash by placing it into a waste bin." On the Tết Eve, I follow what my mother asked of me by sweeping the floor and the front yard of our house, and then sweeping the trash all the way to my neighbor's front yard. This morning, the first day of Tết, unexpectedly, I noticed my front yard filled with my own trash. Nevertheless, surprisingly, the huge yard of my neighbor has returned to its original stage, unsoiled. Well, at midnight on Tết Eve, the sacred moment between the old and the new, the wind from heaven returned to me all the trash that I had sent to my neighbor. On the first day of the new year, I cook a special meal for my family. The aromatic smell of the steam's fragrant rice permeates the entire house on the first day of Tết. The chicken soup cooked with kohlrabies is surely sweet, not because of MSG, but chicken meat and kohlrabies. The pork clay pot cooked with fried eggs look attractive. Altogether, the steamed fragrant rice, the chicken kohlrabi soup, and the pork fried egg clay pot are placed on the table ready to be served. But because of my laziness, I do not clean up the mess in the kitchen. The chicken feathers, eggshells, and the dirty roots of kohlrabies remain all over the kitchen floors. Due to the superstition and because it is Tết, my mother restrained herself from scolding me, but whispered in my ear, "It is your trash. You have to clean it up." Losing my temper, I talked back to my mom, ignoring to observe the cultural rules of staying well-behaved during the first 3 days of Tết. "Why don't you ask Brother H or Sister T to clean up the mess? Why does it have to be me? I have already served the family by serving the family with delicious meal." My mother smiled. The skin on her face is brightly pink, just like the color of the cherry flowers by the window. "Thank you for your wonderful meal. Actually, I really love your aromatic steamed rice, the chicken soup cooked with kohlrabies, the pork cooked with eggs. They are excellent. Really, if I ran a restaurant, I sure will hire you and pay you high salary." She paused for a moment, then continued. "If you asked for help from your brother H and your sister T, they would have given you a hand to clean up the mess.
She finally shook her head. You alone are responsible for the huge mess lying on the floor on the first day of that. It is that, therefore, even though I'm upset, I bend over to clean up my own mess. Then my mother asked my older brother and younger sister to bring the dirty dishes to the kitchen for washing, while she alone cleaned up the dining room after meal, so I can focus on cleaning my own mess on the first day of that. And how strange or miraculous is it? With my mom, my sibling, and myself, the four walls of the kitchen and its floor shine to the extent that I can see my cranky face on the walls and on the floor of the kitchens. Relatives and neighbor who comes to our house for the exchange of the dead wish praise the tidy and shiny floor of the kitchen of our house. On Tết Eve, the Vietnamese clean up their house to celebrate that. On Tết Eve, I also cleaned up my own house. Collect the trash and dump it into the trash bins placed at the corner of my house. Due to the belief that if I clean up my own mess, I don't sweep the trash to my neighbor's yard, my own house will be clean and shine on every single centimeter square for the whole year. Yes, it is truth, a simple truth. In a similar fashion, I philosophize with a simple logic. If the world stops sweeping its own trash to its neighbor's yard and commences bending over to collect the huge trash on its own yard, the earth will become clean and shiny to the extent that gods in heaven will have the desire to be born as human beings on earth. And the Vietnamese ancestor will delightedly await the midnight on Tết Eve, the sacred moment between the Old and the New Years, the moment the incense on the altar rise up to the heaven, inviting our ancestor to return to earth to celebrate and to enjoy death with us. Yes, I love this beautiful aspect of that, cleaning one trash on Tết Eve.